Chào mọi người, mình là Mini. Còn mình là Mimi. Chào Mọi người đến với kênh Mini. Mọi người ơi, hôm bữa mình có nói là tới thứ Chủ nhật này mới là mang cai, nhưng mà hôm nay không biết, mình cảm thấy mọi người thấy là hôm nay là mang cai hay sao á. Mọi người đi đông quá chừng đông luôn mọi người. Mọi người nhìn nè, đằng sau lưng của Mimi với Mini là người Nhật, họ cắm, họ ngồi picnic và họ ngắm hoa anh đào. Mà mình thấy hôm nay hoa anh đào nở cũng khá nhiều rồi đó, nhưng mà hình như hoa còn ít hơn cả người đó mọi người.